Hôm nay em cứ vì yêu anh ý, yêu làm luôn. Chào buổi sáng. Anh ăn cơm chưa? Giờ này em vẫn chưa ngủ. Nhìn anh cứ bị đáng yêu ý, yêu lắm luôn ý. Không, chẳng có gì, chỉ là hôm nay em hơi buồn một tí thôi. Hôm qua em đi học thấy một anh đẹp trai lắm luôn, đẹp trai hơn anh nhiều.